Chào mọi người khỏe không? Bây giờ thì camera đã sang đông rồi, trời đã chuyển lạnh và có đêm nhiệt độ đã xuống đến âm 2 độ C. Vậy mà hình như mùa thu nó vẫn còn quyến luyến, muốn ở lại. Lá vàng, lá đỏ vẫn cố bám víu trên những cành cây đang rung rẩy trong gió vì lạnh. Mùa thu và mùa đông, cây cỏ đều tàn úa. Tuy nhiên cây hồng thì lại khác. Mùa thu và mùa đông, tụi nó lại khoác lên mình màu sắc rực rỡ nhất. Những quả hồng chín màu đỏ, pha cam, hết sức nổi bật trong cái thời tiết lạnh lẽo, u ám của mùa đông. Quả hồng vì thế được xem là loại quả đặc trưng của cuối thu, đầu đông. Nhà Nghĩa cũng có trồng một cây hồng nè, và năm nay nó cho những quả đầu tiên. Nghĩa hái vào để dành ăn dần. Quả hồng đặc biệt ở chỗ, cho dù để lâu nó vẫn rất khó hư. Hái xuống rồi để cả tháng vẫn còn ăn được. Trong khi đó các loại quả khác thì chắc là đã phải đem bỏ sọt rác từ lâu rồi. Mùa đông ở Canberra lạnh thì có lạnh đó, nhưng mà không có đến nỗi quá ảm đạm như ở châu Âu, vì trời thường có nắng. Chỉ thường thôi nha, chứ không phải ngày nào cũng vậy đâu. Hôm nào có nắng á, thì trời trong veo thỉnh thoảng có những đám mây trắng nhởn nhơ. Mấy ngày như vậy ra ngoài phơi nắng có cảm giác rất là thư thái. Nếu xung quanh có con Luna và thằng Soleil nhảy lung tung nhai con khùng thì xin lỗi nha, tụi mày phá nát cái không khí bình yên rồi. Cũng có những ngày trời mưa lâm thâm, với cái thời tiết ẩm ương đó thì Nghĩa lười ra vườn lắm. Khu vườn cũng ít được chăm chút hơn, đơn giản vì hết giờ làm việc thì trời tối mệt rồi, còn làm được gì nữa đâu. Cũng hên là mùa đông có mưa nên không phải tưới rau. Hôm nay làm việc xong thì trời tối mệt, Nghĩa xuống bếp nấu bữa tối, nhất định hôm nay phải có một bữa ăn nóng, chứ mấy ngày vừa qua toàn ăn đồ nấu sẵn rồi bỏ tủ lạnh, ngán lắm rồi. Nghĩa vừa lên mạng đọc xem người ta có thể làm gì với quả hồng, ngoài việc ăn quả tươi. Sau khi xem qua một lượt thì Nghĩa có cảm hứng nấu một bữa tối, với nguyên liệu là quả hồng, gồm có thịt heo, nướng rồi sốt với quả hồng, ăn kèm với rau và cũng sẽ có một thức uống được làm từ quả hồng luôn. Vì Nghĩa đang tự học nấu ăn nên sẽ có nhiều thứ nó không được chỉnh chu, mong mọi người thông cảm nha. À quên, hôm nay cái tay phải của Nghĩa nó bị thương ở mu bàn tay, tại vì đi đứng không cẩn thận đó mọi người. Cho nên quất cái tay vô cạnh bàn, lủng hai lỗ, nên giờ Nghĩa phải dán lại. Bây giờ các bạn xem coi Nghĩa nấu ăn như thế nào nha. Mình có thấy gì đây không? Đây là mấy trái hồng nè mọi người. Mấy trái hồng mà Nghĩa hái hôm trước trong vườn nè. Hai cái trái này nè là trong vườn của Nghĩa nè. À, còn cái trái này thì Nghĩa mua ngoài chợ nha. Đó, nhìn nó cũng tương đương với nhau đúng không? Thậm chí hai cái trái hồng ở nhà Nghĩa nó còn có vẻ bự hơn nữa đó. Cái hôm trước thì lúc hái thì nó là hồng giòn. Bây giờ thì nó thành hồng mềm rồi. Thường thường thì người ta sẽ ăn hồng theo kiểu là ăn trái tươi thôi, cũng không có ai dùng để nấu ăn hết á. Nhưng mà Nghĩa coi trên mạng thì Nghĩa thấy là bên phương Tây thì người ta có nấu ăn bằng quả hồng. Người ta đi quay thịt người ta nướng thịt ở trong lò nướng và người ta sẽ bỏ cái vô chung luôn. Nhưng mà Nghĩa cảm thấy có vẻ như nó không khả thi. Cho nên thôi bây giờ thì Nghĩa sẽ gọt thử một trái để làm nước sốt, để chấm với thịt coi nó như thế nào. Chỉ còn bắt chước theo kiểu của người ta thì cảm thấy là nó không khả thi lắm, nên thôi làm theo cách của Nghĩa đi vậy nha, thử nghiệm. Nếu mà ăn được thì tốt, còn ăn được thì thôi em đổ, dễ mà đúng không?
Bây giờ thì Nghĩa sẽ chuẩn bị nước sốt quả hồng. Nghĩa cũng làm tương tự như là các loại sốt dành cho các món thịt mà thôi. Nguyên liệu thì có hành nè, bột ớt nè, ai thích tỏi thì cứ thêm tỏi. Gia vị thì có muối, đường và bột gà. Chúng ta bỏ ít đường thôi, bởi vì quả hồng nó đã ngọt sẵn rồi. Và chúng ta cũng không có cần làm bột bắp đâu, bởi vì bản thân quả hồng nó cũng đã có chất kết dính sẵn rồi. Quả hồng thì Nghĩa cột vỏ nè, rồi xay nhuyễn trước khi đem làm sốt. Mà công nhận cái màu vàng nó hết sức là bắt mắt luôn á. Bây giờ thì Nghĩa chuyển qua làm sinh tố quả hồng. Nghĩa cũng gọt vỏ, bởi vì vỏ quả hồng nó không có tốt cho sức khỏe. Sau đó thì Nghĩa sẽ cắt nhỏ mấy cái hồng này ra, rồi bỏ vào máy xay. Nghĩa cũng bỏ thêm 2 lát gừng mỏng và một ít mật ong nữa để tạo thêm hương vị cho cái món sinh tố này. Bởi vì quả hồng thì nó không có cái mùi hấp dẫn đâu. Sự kết hợp nguyên liệu như vậy là nó cũng có ý đồ hết nha mọi người. Chút xíu nữa thì Nghĩa sẽ chia sẻ cho mọi người sau hen. Và đây là thành phẩm nè. Hấp dẫn chưa? Ăn thôi. Đói bụng lắm rồi. Đã đói mà còn phải đặt dễ giờ cho đủ chuyện, cho nên là tốn thêm nhiều thời gian. Cuối cùng thì cũng có đồ ăn rồi. Mời mọi người ăn cơm chung với Nghĩa nha. Đây là cơm tối. Bây giờ là khoảng 7 giờ tối rồi. Hôm nay thì Nghĩa sẽ có món thịt heo nướng. Ăn kèm với nước sốt trái hồng tự chế. Ăn với bánh mì. Đây, có thêm rau bắp cải trộn dầu giấm. Và đây là một ly sinh tố quả hồng. Đó. Thường thường thì sinh tố mọi người ta có bỏ thêm sữa đúng không? Đây thì Nghĩa không bỏ thêm sữa, Nghĩa chỉ có bỏ thêm một tí xíu gừng và cái mật ong. Tại vì trái hồng nó là cái loại quả lạnh á, cho nên là nó không có đi kèm với sữa được. Nếu mà uống chung với sữa là sẽ bị tiêu chảy. Người ta khuyến cáo là quả hồng muốn làm mấy cái loại mà sinh tố như thế này nè là nên kèm thêm tí xíu những cái loại mà thực phẩm nó có chức năng nóng, ví dụ như là gừng nè hoặc là quế, nó sẽ giúp cho tiêu hóa tốt hơn. Đó, Nghĩa cũng nghe lời vậy cho nên Nghĩa không có dám bỏ thêm sữa vô, lỡ có bị gì chết ạ. Bây giờ thì nếm thử những món ăn để làm nha. Đầu tiên là món thịt heo. Thế hôm nay thì làm không có thành công lắm, tại vì cái bì heo thì nó không có được giòn, nó vẫn còn mềm. Thịt thì vừa chín tới. Cũng tạm tạm thôi, không có ngon. Lý do là cái nước sốt là Nghĩa làm sai, hơi bị mặn, phải thêm tí xíu đường nữa mới ngon. Không, còn nước sốt nữa mà. Để chấm nước sốt vô. Bên đây mặn nha, chấm với nước sốt nó có vị ngọt, cho nên nó cân bằng lại, ngon lắm nha, vừa ăn luôn. Thêm tí xíu rau cải trộn dầu giấm nữa.
Nghĩa xin phép được nhận xét lại nha mọi người. Bữa ăn là thành công, không thất bại nha. Tại cái này nó hơi mặn tí xíu, nhưng mà cái này ngọt, nó cân bằng lại cái vị liền. Rồi mình ăn cái đó xong thì mình thêm cái phần rau nữa, nó hơi chua chua, dịu dịu, ngọt ngọt. Tất cả mọi thứ nó cân bằng với nhau, không có thất bại đâu. Tưởng đâu là tiêu rồi chứ. Uhm. Cái này gọi là vô tình mà lụm được bí kíp đó. Cộng ly này giờ sao? Đang là phải có ống hút, rồi không có thì dùng cái muỗng. Cũng được. Có cái kết cấu của quả hồng, có cái mùi thoang thoảng của gừng, mùi thơm thơm của mật ong nữa. Thì nghĩ là ok đó, ổn đó. Còn quả hồng. Như thường lệ, nó vẫn rất là ngon. Tiếp mục review thức ăn mình tự nấu, tự ăn đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Nói chứ nghiệp phải tranh thủ thời gian để ăn, tại vì còn một số công việc phải làm, nếu không kịp. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video ngày hôm nay nha.